Thường thì khi chúng ta cập nhật phần mềm điện thoại, màn hình thiết bị sẽ tối đen lại. Đúng rồi, và một cái thanh tiến trình chạy chậm chạp hiện lên. Chính xác. Kiểu như chúng ta mất hoàn toàn kết nối với thế giới trong vài phút vậy. Nó là một trải nghiệm rất thụ động và thành thật mà nói thì khá là nhàm chán. Chuẩn luôn, chả ai thích cảm giác phải ngồi chờ đợi cái thanh đó chạy xong cả. Nhưng mà hãy thử tưởng tượng một kịch bản hoàn toàn khác nhé. Tưởng tượng việc thay thế toàn bộ động cơ phản lực của một chiếc máy bay thương mại khổng lồ. Chà, một khối động cơ mới nặng hàng tấn. Đúng thế, mang theo những cải tiến kỹ thuật tối tân nhất. Và điểm mấu chốt ở đây là việc thay thế này không hề diễn ra ở xưởng bảo dưỡng. Khoan đã, ý là thay động cơ khi đang bay luôn á? Thật đấy. Nó phải được thực hiện khi chiếc máy bay đang lao đi ở độ cao 10.000 mét với vận tốc 900 km/h. Wow! Hành khách bên trong vẫn đang nhâm nhi cà phê, kiểu không hề cảm nhận được một cú rung lắc nào luôn. Và chuyến bay thì không bị chậm trễ dù chỉ 1 giây. Một quá trình nâng cấp hoàn toàn không có thời gian chết. Nghe giống như một kịch bản phim viễn tưởng đúng không? Nhưng đó lại chính xác là sự kiện lịch sử đang đếm ngược từng giờ cho không gian sổ cái phân tán ngay lúc này. Không cần hạ cánh, không có chạm dừng nghỉ. Cơ chế đằng sau nó thực sự rất đáng kinh ngạc. Thay vì tắt nguồn toàn bộ hệ thống để lắp ráp mã nguồn mới, hàng ngàn trạm kiểm soát độc lập trên toàn cầu phải đạt được một sự đồng thuận tuyệt đối. Họ phải thống nhất chuyển sang nói một ngôn ngữ lập trình mới ở đúng 1/1000 giây đã được định trước. Và hôm nay là thứ Bảy, ngày 18 tháng 7 năm 2026. Chúng ta đang đứng trước giờ G của bản cập nhật mang tên Van Rossum. Dữ liệu đủ về từ các nguồn đang cho thấy một sự dịch chuyển khổng lồ đấy. Đúng thôi, chúng ta có một kho tàng tài liệu hôm nay. Từ những thông báo khẩn cấp của các sàn giao dịch lớn như Binance, Pluang, cho đến dữ liệu thị trường trực tiếp từ CoinGabar, Market Forces Africa. Và cả các bản cập nhật nội bộ của giới lập trình từ Intersect hay The Crypto Times nữa. Nhiệm vụ của buổi phân tích sâu hôm nay là sàng lọc qua hàng núi thông tin kỹ thuật này. Và bóc tách cả những tin đồn đang bùng nổ tại thị trường châu Á nữa chứ. Chắc chắn rồi, tất cả chỉ để trả lời một câu hỏi cốt lõi thôi. Tại sao toàn bộ hệ sinh thái Cardano lại đang chứng kiến một cơn địa chấn cả về giá cả, lẫn sự chú ý ngay trong tuần này? Và tại sao những người đam mê công nghệ lại tuyệt đối không thể bỏ lỡ khoảnh khắc này? Được rồi, hãy cùng mở mang điều này nhé. Trước tiên, chúng ta phải đi thẳng vào sự kiện đang đếm ngược trong ngày hôm nay đã. Van Rossum chính xác là gì? Hoạt vào đúng 21 giờ 45 phút theo giờ UTC hôm nay. Tức là chuyển toàn bộ mạng lưới sang giao thức phiên bản 11 đúng không? Đúng rồi đấy. Và để thấy được mức độ nghiêm trọng của nó trong thế giới thực, chúng ta cứ nhìn vào động thái của các định chế tài chính là rõ. Nhắc mới nhớ, sàn giao dịch Binance Nhật Bản đã có động thái gì đó từ sáng sớm nay thì phải. Chuẩn luôn. Họ đã phải ra thông báo tạm ngừng toàn bộ các giao dịch nạp và rút từ 5 giờ 44 phút sáng để đóng bằng trạng thái. Wow, tạm ngừng nạp rút luôn. Đúng vậy, họ cần làm thế để chuẩn bị một cách an toàn nhất cho cú chuyển mình này. Việc một sàn giao dịch lớn phải chủ động khóa cổng nạp rút, rõ ràng cho thấy đây không phải là một bản vá lỗi nhỏ giọt kiểu bình thường. Chắc chắn không phải rồi. Sự kiện này không chỉ là một dòng code mới, nó là một cuộc chuyển giao mô hình hoạt động. Nhưng mà này, khi đọc qua các tài liệu từ cộng đồng lập trình viên, mình thấy họ nhắc đi nhắc lại về việc nâng cấp Bluetooth V101. Rồi thì CIP 0109, CIP 0153. Thu thực là nghe nó rất nặng tính hàn lâm. Nghe hơi đau đầu nhỉ? Đúng thế. Liệu đây có phải chỉ là những chiêu trò sử dụng thuật ngữ phức tạp để đánh bóng tên tuổi không? Hay nó thực sự thay đổi bản chất của mạng lưới? Nó thực sự thay đổi cách toàn bộ nền kinh tế trên mạng lưới này vận hành đấy. Hãy bóc tách nó một chút cho dễ hiểu nhé. Được, mình đang nghe đây. Bluetooth là nền tảng hợp đồng thông minh của họ. Cứ coi nó như bộ não xử lý các ứng dụng tài chính đi. Ok, bộ não xử lý. Còn các thuật ngữ như CIP hay đề xuất cải tiến, thực chất là các bản nâng cấp cho cái bộ não đó. Cụ thể thì CIP 0109 và 0153 mang đến một tính năng gọi là biểu thức case. Khoan đã, biểu thức case, nó hoạt động như thế nào trong thực tế vậy? Hãy hình dung trước đây nhé. Khi một hợp đồng thông minh muốn phân loại dữ liệu, nó giống như một cỗ máy phân loại bưu phẩm chỉ có 2 cửa là đúng và sai. Kiểu cứ phải hỏi có hoặc không liên tục ấy hả? Chính xác. Nếu có 10 loại bưu phần khác nhau, cỗ máy phải chạy qua hàng loạt các cổng kiểm tra đúng sai liên tiếp. Nghe có vẻ rất công kềnh và tốn thời gian. Rất tốn. Biểu thức cây giống như việc thay thế cỗ máy cũ kỹ đó bằng một hệ thống băng chuyển có sẵn 10 khe trượt khác nhau. Hiểu rồi. Tức là bưu phẩm đến sẽ tự động trượt thẳng vào đúng cái khe của nó trong một nhịp duy nhất. Chuẩn luôn. Kết hợp thêm với 5 hàm tích hợp mới nữa, nó giúp các đoạn mã logic trở nên tinh gọn đến mức tối đa. Nói cách khác,
Hợp đồng thông minh bây giờ sẽ chạy với tốc độ cao hơn rất nhiều. Đúng vậy. Nó sẽ xử lý được khối lượng giao dịch lớn hơn trong cùng một thời điểm, và hệ quả trực tiếp là chi phí vận hành cho các ứng dụng tài chính phi tập trung sẽ rẻ hơn đáng kể. Hoàn toàn chính xác. Dung rẻ hơn, chạy nhanh hơn. Nhưng mà tốc độ và chi phí chưa phải là tất cả đâu nhá. Còn gì nữa? Đợt nâng cấp này còn đi kèm với một bản vá bảo mật mang tính sinh tử. Nó nhắm vào các lỗ hổng liên quan đến việc tái sử dụng khóa VRF. Khóa VRF. Mình hiểu đây là một khái niệm cốt lõi. Chúng ta có thể hình dung cái khóa này như thế nào cho trực quan nhỉ? VRF hay hàm ngẫu nhiên có thể xác minh, hoạt động giống như một cỗ máy quay xổ số vô hình vậy. Quay xổ số trên mạng lưới à? Tấm khiên bảo vệ mạng lưới khỏi các cuộc tấn công. Bởi vì không ai biết trước ai sẽ là người tạo khối tiếp theo để mà nhắm mục tiêu phá hoại cả. Đúng thế. À, mình hiểu rồi. Vậy nếu một kẻ tấn công tìm ra mánh khóe để tái sử dụng kết quả của một vòng quay xổ số trước đó, Thì điều đó chẳng khác nào việc chúng biết trước con số trúng độc đắc của ngày mai. Chúng có thể thao túng việc ai sẽ tạo khối. và từ đó đe dọa trực tiếp đến tính toàn vẹn của cả hệ thống. Bản vá này về cơ bản là đập tan hoàn toàn cơ hội thực hiện cái mánh khóe đó. Bịt kín một lỗ hổng tiềm tàng. Rất ấn tượng. Và hiện tại thì sự chuẩn bị đã đến đâu rồi? Gần như hoàn tất rồi đấy. Dữ liệu cho thấy hơn 93% số khối đã được tạo ra bởi phần mềm mới. Wow, con số áp đảo. Thêm vào đó, 84% thanh khoản từ các sàn giao dịch cũng đã sẵn sàng. Mọi thứ đang ở trạng thái nạp đạn chưa bóp cò. Tất cả những điều đó nghe rất tuyệt vời về mặt kỹ thuật. Nhưng mình phải đóng vai người hoài nghi ở đây một chút. Cứ tự nhiên. Suy cho cùng thì một mạng lưới phần mềm nâng cấp tốc độ và vá lỗi bảo mật là chuyện kiểu đương nhiên phải làm. Đúng. Các nền tảng đối thủ của họ cũng liên tục làm điều đó mỗi tháng mà. Vậy tại sao giới quan sát lại đánh giá Van Rossum như một khoảnh khắc lịch sử? Một câu hỏi rất hay. Cơn sốt FOMO, cái nỗi sợ bị bỏ lỡ, đang lan rộng này bắt nguồn từ đâu? Nếu nó không chỉ từ những dòng cốp nhanh hơn. Đó là một câu hỏi phản biện chạm đúng vào cái lõi của vấn đề đấy. Cái sự phấn khích hiện tại không nằm ở việc mã nguồn mới làm được những gì đâu. Vậy nó nằm ở đâu? Nó nằm ở cách mà mã nguồn này được thông qua. Lịch sử được viết nên chính ở điểm này. Van Rossum là đợt hard fork đầu tiên không bị áp đặt từ trên xuống. Ý là không có một công ty trung tâm nào bấm nút phê duyệt à? Đúng vậy, nó được khởi xướng, bỏ phiếu và phê chuẩn hoàn toàn bởi cộng đồng, thông qua một cơ chế quản trị phi tập trung. Chà, chúng ta đang bước vào cái mà họ gọi là kỷ nguyên Volta đúng không? Ở nhiều dự án khác, phi tập trung đôi khi chỉ là một khẩu hiệu marketing suông thôi. Nhưng ở đây, nó được lượng hóa bằng các con số on-chain thực tế. Quá trình quyết định thay động cơ máy bay này chắc chắn phải vượt qua một rào cản đồng thuận khổng lồ. Khổng lồ luôn, dữ liệu ghi nhận là 77,63%. Các đại diện ủy quyền, hay còn gọi là DREPs ấy, đã bỏ phiếu tán thành. DREPs là những người được cộng đồng bầu ra để đại diện cho tiếng nói của họ, đúng chứ? Đúng thế, và song song với đó, 52,7% các nhà vận hành nhóm cổ phần, tức là SPOs, cũng phải ký xác nhận. SPOs là những người duy trì máy chủ vật lý. Chuẩn, thiếu đi chữ ký điện tử của họ thì bản cập nhật này sẽ bị từ chối ngay lập tức, bất chấp việc các kỹ sư lõi có viết ra những dòng code hoàn hảo đến mức nào đi chăng nữa. Một quá trình dân chủ số hoàn toàn minh bạch. Nhưng mà này, điều khiến mình ngạc nhiên nhất trong đống tài liệu này là thái độ của Input Output Global hay IOG. Công ty mẹ đã sáng lập nền tảng này. Họ đã nuôi dưỡng nó từ những ngày đầu. Vậy mà giờ họ đang chủ động bước lui lại. Đúng vậy, theo lộ trình đến năm 2027, IOG sẽ bàn giao lại toàn bộ quyền phát triển kiến trúc lõi cho các tổ chức độc lập. Việc một nhóm sáng lập tự nguyện tước bỏ quyền kiểm soát đứa con tinh thần của mình, nó là một hiện tượng cực kỳ hiếm gặp ở thung lũng Silicon. Nơi mà quyền kiểm soát luôn luôn gắn liền với lợi nhuận khổng lồ. Các thành phần quan trọng nhất của mạng lưới, từ nền tảng Bluetooth, ví Daedalus cho đến giải pháp mở rộng Hydra, sẽ được chuyển giao hết à? Đúng thế, chuyển cho các nhóm độc lập như Seven Labs và Terragon. Điều hấp dẫn ở đây là họ không chỉ phân tán quyền lực con người đâu, mà còn phân tán cả rủi ro công nghệ nữa. Mình thấy việc duy trì 3 phiên bản mã nguồn độc lập được viết bằng 3 ngôn ngữ khác nhau là Haskell, Rust và Go là một nước đi rất tham vọng. Cực kỳ tham vọng, nhưng nó giải quyết triệt để cái vấn đề điểm mù hệ thống. Hãy hình dung nhé, nếu toàn bộ mạng lưới chỉ chạy trên một ngôn ngữ và ngôn ngữ đó đột nhiên xuất hiện một lỗi bảo mật nghiêm trọng, thì toàn bộ nền kinh tế trên đó sẽ sụp đổ. Chính xác, nhưng bằng cách buộc 3 phiên bản phần mềm độc lập phải đồng thuận với nhau. Nếu phần mềm viết bằng Haskell gặp lỗi, các nút mạng chạy bằng Rust và Go sẽ lập tức cô lập nó. Và giữ cho toàn bộ mạng lưới tiếp tục vận hành. Đúng thế, nó biến mạng lưới thành một sinh vật đa bào, có khả năng tự chữa lành,
và loại bỏ hoàn toàn sự phụ thuộc vào một nhà cung cấp duy nhất. Một kiến trúc công nghệ không điểm nghẽn và một cơ chế quản trị không có vị vua. Nghe rất là lý tưởng. Rất lý tưởng. Nhưng mà lý tưởng thì không tạo ra lợi nhuận ngay lập tức đâu. Thị trường tài chính vốn dĩ cực kỳ máu lạnh và thực dụng. Họ không mua tầm nhìn, họ mua kết quả. Đúng, và đây mới là phần thực sự thú vị này. Khi chúng ta nhìn vào bảng điện, dòng tiền đang phản ứng với một cường độ khó tin. Những thay đổi về mặt kiến trúc này đang châm ngòi cho một làn sóng FOMO tích cực trên biểu đồ giá. Các báo cáo từ CoinGearbox chỉ ra rằng, chỉ trong thời gian rất ngắn, giá trị token bản địa đã có lúc bật tăng 5%, chạm ngưỡng 0,167 đô la. Tương đương khoảng 3.000 rupiah. Nghe thì có vẻ khiêm tốn đấy, nhưng khi đặt trong bối cảnh Bitcoin gần như đi ngang, với mức tăng chưa tới 2%, sự vượt trội này rất đáng chú ý. Chưa hết đâu, khối lượng giao dịch đã chứng kiến một cú bùng nổ, tăng vọt 69%. Đẩy dòng tiền luân chuyển trong ngày lên hơn 413 triệu đô la. Tổng vốn hóa thị trường cũng đã phá vỡ mốc 6 tỷ đô la. Đây hoàn toàn không phải là sự nhúc nhích của các nhà đầu tư nhỏ lẻ nữa rồi. Nếu muốn biết dòng tiền thông minh đang chảy về đâu, chúng ta phải nhìn vào thị trường phái sinh. Dữ liệu đang nói lên điều gì? Dữ liệu cho thấy tổng giá trị hợp đồng mở, tức là lượng tiền đang nằm trong các vị thế giao dịch chưa tất toán, đã vọt lên 402 triệu đô la. Wow! Và điểm mấu chốt nằm ở tỷ lệ long short, hiện đang neo ở mức 1,01944. Điều đó có nghĩa là các nhà giao dịch chuyên nghiệp đang vay mượn đòn bẩy tài chính để đặt cược rất mạnh tay vào đà tăng tiếp diễn. Đúng vậy, họ cho rằng thị trường vẫn chưa định giá hết tầm vóc của cái sự kiện Van Rossum này. Thêm vào đó, Market Forces Africa báo cáo rằng tốc độ gom hàng của các cá voi đang ở mức dữ dội nhất kể từ năm 2023. Tiền lớn đang âm thầm dàn trận trước giờ G. Nhưng mà dữ liệu này vẽ nên một bức tranh màu hồng rực rỡ đấy. Nhưng khoan đã, chúng ta cần giữ đôi chân trên mặt đất một chút. chắc chắn rồi, phải nhìn vào thực tế. Mình đang đọc báo cáo từ Pluong ở đây, và họ ném một gáo nước lạnh. Rất cần thiết. Họ nói gì? Họ cảnh báo rằng đà tăng cục bộ này mang đậm màu sắc mua tin đồn, bán sự thật. Đó là một hội chứng kinh điển trong giới đầu tư tiền mã hóa. Cũng đúng, một hiện tượng rất phổ biến. Và đừng quên một sự thật nghiệt ngã. Công nghệ của họ có thể ưu việt, hợp đồng thông minh có thể siêu rẻ, nhưng tổng giá trị khóa hay TVL Tức là thước đo lượng tài sản thực tế đang nằm trong các ứng dụng tài chính của họ. Đúng, cái TVL này vẫn đang ở chiếu dưới so với các đối thủ sừng sò khác. Chúng ta có một chiếc máy bay tối tân, nhưng các khoang hành khách thương gia dường như vẫn còn khá trống vắng. Một góc nhìn cực kỳ sắc bén đấy. Công nghệ xuất sắc sẽ trở nên vô nghĩa nếu không có dòng vốn thực tế chảy qua nó. Nền tảng này không thể chỉ sống bằng niềm tin và sự tự hào của giới lập trình được. Nó cần thanh khoản. Và những người đứng đầu mạng lưới hiểu rất rõ áp lực sinh tồn này trong năm tới. Đó là lý do tại sao họ không giam mình trong phòng lab nữa. Chính xác. Thay vì chỉ tinh chỉnh mã nguồn, họ đang vác vali sang châu Á, gõ cửa các định chế tài chính khổng lồ để lấp đầy những khoang hành khách trong đó. Và điều đó dẫn chúng ta thẳng đến một bí ẩn đang làm dậy sóng cộng đồng trong suốt tuần qua. Vụ lùm xùm tại thị trường Nhật Bản. Vụ này thực sự thú vị. Cách đây không lâu, nhà sáng lập Charles Hoskinson đã úp mở về một thỏa thuận khổng lồ tại Nhật Bản. Nhưng tuần này, khi tập đoàn tài chính khổng lồ SBI Group đột ngột công bố hợp tác với Solana, mạng xã hội đã bùng nổ trong sự hoang loạn. Người ta thi nhau đồn đoán rằng cái thỏa thuận bí mật kia đã sụp đổ rồi. Rằng các ông lớn Nhật Bản đã quay xe chọn nền tảng đối thủ. Nhưng cái sự phản hồi để dập tắt tin đồn đó mới thực sự là ngòi nổ cho một sự kỳ vọng mới. Phía Hoskinson đã nói gì? Ông ấy ngay lập tức đính chính rằng thỏa thuận của SBI không hề liên quan đến những gì hệ sinh thái này đang triển khai. Và quan trọng nhất, ông khẳng định một thông báo hợp tác chiến lược tại Nhật Bản dành riêng cho dự án Midnight vẫn đang trong quá trình hoàn thiện. Wow! Chỉ một câu nói đó thôi đã đủ để tái kích hoạt hiệu ứng FOMO rồi. Nhưng đợi đã, Midnight là gì cơ? Tại sao một dự án vệ tinh lại có sức nặng đến mức có thể xoay chuyển cả dòng vốn của các tập đoàn tài chính lớn ở châu Á? Hãy thử đặt mình vào vị trí của một ngân hàng truyền thống nhé. Ok. Họ muốn tận dụng tốc độ và sự minh bạch của blockchain, nhưng họ bị trói buộc cực kỳ chặt bởi luật bảo mật thông tin. Đúng rồi. Họ không thể phơi bày dữ liệu giao dịch của khách hàng doanh nghiệp lên một sổ cái công khai cho cả thế giới soi mói được. Midnight ra đời để giải quyết chính xác cách từ huyệt đó. Nó là một blockchain tập trung hoàn toàn vào quyền riêng tư. Tức là cho phép các tổ chức tài chính chạy hợp đồng thông minh minh bạch. Nhưng vẫn mã hóa và giấu kín được các dữ liệu nhạy cảm. Hơn nữa, Midnight đi kèm với một loại thanh khoản riêng mang tên Night. Kiểu như việc xây dựng một đường cao tốc riêng, dành riêng cho các xe bọc thép chở tiền vậy, thay vì bắt họ chạy chung trên đường phố đông đúc.
Ví von chuẩn đấy. Và nếu chúng ta kết nối câu chuyện Midnight với bức tranh vĩ mô hiện tại, Thì hãy nhìn ngay vào sự kiện WebEx 2026 đang diễn ra tại Tokyo tuần này. gian hàng của hệ sinh thái Cardano tại sự kiện Tokyo đang trở thành một tâm điểm chiến lược. Họ không chỉ trình diễn Midnight đâu. Họ còn mang cả giải pháp mở rộng Ouroboros Layos đến phô trương nữa đúng không? Đúng vậy, công nghệ được kỳ vọng sẽ phá vỡ mọi giới hạn về tốc độ giao dịch khi sâu chuỗi các sự kiện lại với nhau. Việc họ có sự hậu thuẫn từ quỹ AlphaTon Capital, nơi nắm giữ cánh cửa đến hàng tỷ người dùng Telegram. Rồi sự hiện diện của Google trong mạng lưới đối tác, và giờ là một đối tác tài chính giấu mặt tại Nhật Bản. Chúng ta đang thực sự thấy một chiến lược thâm nhập cực kỳ hung hãn. Họ không còn bán những lời hứa hẹn về công nghệ xa vời nữa. Họ đang đàm phán để cắm rễ trực tiếp vào hệ thống tài chính truyền thống của châu Á. Tổng hợp lại thì, Một bản cập nhật tối ưu hóa hệ thống này. Một cuộc chuyển giao quyền lực phi tập trung. Dòng tiền cá voi thì đổ vào ồ ạt. Và một thỏa thuận bảo mật tài chính khổng lồ trực chờ bùng nổ. mọi thứ dường như đang hội tụ lại tại một điểm kỳ dị ngay trong cái tuần này. Bức tranh đang dắp lại hoàn chỉnh, và nó tạo ra một áp lực thời gian thực sự khủng khiếp. Chắc chắn rồi, những quyết định được đưa ra trong vài ngày tới không chỉ giải quyết các vấn đề trước mắt, mà nó sẽ đóng đinh quỹ đạo của toàn bộ nền tảng đến năm 2027 luôn. Và đáng chú ý nhất, không chỉ là hot fork Van Rossum tối nay đâu. Mà còn là cuộc bầu cử Ủy ban Hiến pháp, hay còn gọi là CC, chuẩn bị đóng cửa vào ngày 23 tháng 7 tới. Đối với những người đang nghe, có thể họ sẽ thắc mắc, tại sao tôi phải quan tâm đến một cái ủy ban nội bộ nào đó làm gì? Mình cũng định hỏi câu đó đấy. Tại sao? Bởi vì Ủy ban Hiến pháp này nắm giữ quyền phủ quyết đối với mọi thay đổi trên mạng lưới. Nếu có bất kỳ ai đang nắm giữ tài sản trên nền tảng này, thì chính những thành viên ủy ban này sẽ là người gác cổng. Họ bảo vệ luật lệ cốt lõi và tính toàn vẹn cho tài sản của cộng đồng. Quyền lực thực sự đang được phân bổ lại. Hãy thử nhìn vào các ứng viên xem. Maret Mahot đang dẫn đầu với hơn 854 triệu sức mạnh ủy quyền. Khủng khiếp. Bám sát ngay sau đó là nắm Cardano Curia. Hơn 854 triệu token được ủy quyền cho một cá nhân. Một khối lượng tài sản khổng lồ đang trực tiếp tham gia vào việc định hình luật chơi. Cùng lúc đó nhé, đề xuất ngân sách cốt lõi của tổ chức Intersect cũng đang nằm trên bàn cân non trên. Nhóm này đang xin giải ngân tới 569,6 triệu ADA từ ngân khố chung đúng không? Đúng vậy. Khoản tiền đó để duy trì các hoạt động điều phối, ứng phó sự cố và bảo trì sổ cái. Vậy nếu cộng đồng nói không với ngân sách này, hoặc nếu Ủy ban Hiến pháp không được bầu ra một cách hợp lệ thì sao? Thì toàn bộ cỗ máy phi tập trung này hoàn toàn có thể đối mặt với nguy cơ tê liệt. Đó chính là cái giá của quyền lực phi tập trung. Cộng đồng không thể chỉ ngồi chờ ai đó giải quyết vấn đề thay mình được. Đây là lúc mọi người tham gia phải tự đưa ra quyết định để định đoạt số phận của nền tảng. Và cái guồng quay này sẽ không dừng lại đâu. Ngay sau tuần này, mọi con mắt sẽ lại đổ dồn về sự kiện Ray Evo 2026 tại Las Vegas, nơi cổng sửa đổi hiến pháp Gilis sẽ chính thức ra mắt. Đồng thời, các phòng thí nghiệm cũng đã bắt đầu dục dịch thử nghiệm đợt nâng cấp khổng lồ tiếp theo mang tên Dijkstra trên mạng lưới thử nghiệm rồi. Nhịp độ của các sự kiện này đang diễn ra với một tốc độ thực sự làm người ta chóng mặt. Vậy thì tất cả những điều này có ý nghĩa gì đối với chúng ta? Hãy cùng tóm tắt lại một cách chớp nhoáng nhé. Chúng ta đang đếm ngược tới khoảnh khắc kích hoạt Van Rossum, một đợt cập nhật mang tính bản lề giúp hợp đồng thông minh nhanh và rẻ hơn bằng biểu thức Case. Chúng ta đang chứng kiến cuộc bàn giao quyền lực lịch sử, nơi công ty mẹ tự nguyện rời khỏi vị trí kiểm soát tuyệt đối. Chúng ta cũng thấy hàng trăm triệu đô la của cá voi và dòng tiền đòn bẩy đang đổ ập vào thị trường. Và ở bên kia bán cầu, một thỏa thuận bí mật về quyền riêng tư tại Nhật Bản đang sẵn sàng thách thức mọi hoài nghi của giới đầu tư. 40 sự kiện này đan xen và bùng nổ cùng một lúc. Thật sự là một tuần không tưởng. Nhưng mà trước khi chúng ta khép lại buổi thảo luận hôm nay, mình muốn đưa ra một lăng kính rộng hơn để mọi người cùng suy ngẫm. Lăng kính gì vậy? Nếu cái thử nghiệm phi tập trung khổng lồ này thành công, nếu nó chứng minh được rằng một mạng lưới tài chính trị giá hàng tỷ đô la có thể liên tục tự nâng cấp, tự vá lỗi và mở rộng quy mô thông qua hàng ngàn tiếng nói độc lập, mà hoàn toàn không cần đến bất kỳ một vị CEO trung tâm nào nắm quyền sinh xác. Liệu nó có chính thức biến mô hình quản trị công ty kiểu thung lũng Silicon truyền thống trở nên lỗi thời hay không? Chà, một câu hỏi mang tính thách thức nền tảng của cả ngành công nghệ luôn đấy. Đối diện với một rủi ro thực tế, đổi lại cho sự dân chủ tuyệt đối này, liệu hệ thống có nguy cơ trở nên quá cồng kềnh? Có chậm chạp trong việc phản ứng với các khủng hoảng bất ngờ. Liệu một hệ thống phải chờ hàng ngàn người bỏ phiếu có thể cạnh tranh nổi với các đối thủ tập trung hóa, nơi một nhóm nhỏ có thể đưa ra quyết định sinh tử chỉ trong chớp mắt hay không? Lịch sử sẽ ghi nhận ngày 18 tháng 7 này như một bước ngoặt vĩ đại của tự do số, hãy chỉ là khởi đầu của một nỗ lực dân chủ hóa đầy viển vông. Những câu hỏi hóc búa đó, có lẽ chỉ thời gian mới có thể trả lời được. Chắc chắn rồi.
Nhưng có một điều chắc chắn. Quay lại với hình ảnh chiếc máy bay ở đầu chương trình. Ngay lúc này, những hành khách trên chuyến bay đó không chỉ đang thủ động nhâm nhi tách cà phê nữa. Họ đang được mời bước thẳng vào buồng lái. Được trao tận tay bản đồ định vị và cùng nhau bỏ phiếu xem chiếc máy bay sẽ đổi hướng đi đâu. Trong khi một động cơ phản lực hoàn toàn mới vừa được thay thế thành công ngay giữa những tầng mây. Chuyến bay này rõ ràng là một hành trình mà bất kỳ ai đam mê công nghệ đều không thể bỏ lỡ. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng buổi phân tích sâu hôm nay. Hãy tiếp tục theo dõi, vì bầu trời phía trước chắc chắn sẽ còn cực kỳ dữ dội và thú vị đấy.